Cho nên là để ra được một cái hành trình đạt được tự do tài chính, hay nói như phương Tây nó là để trở thành triệu phú, bạn có hơn 1 triệu đô la tài sản ròng, thì bạn phải là một con người rất khác biệt. Nó chỉ là 1% trong hàng triệu người này thôi. Ở trong cái cấp độ nhận thức nó có 4 vòng nhận thức. Cái vòng đầu tiên này, cái vòng số 1. Đấy, cái vòng này là vòng bé nhất. Cái vòng này là vòng những thứ mình biết. Vòng thứ hai là những thứ mình biết và đã quên. Đến vòng số 3 nó to nữa, là biết những thứ mình không biết. Ví dụ như này, tôi biết là tôi không biết cách làm thế nào để chế tạo ra một cái ô tô, xe điện. Đấy là cái điều đấy tôi không biết. Đấy, tôi biết những thứ đấy tôi không biết. Và đến cái thứ tư là cái to nhất, bao trùm lên tất cả mà phải học cả cuộc đời này luôn, là cái thứ tư. Nó rất là to đến khổng lồ, đến vô tận, là cái vòng thứ tư, là những thứ mình không biết. Ví dụ như của tôi nhá, tôi biết là làm thế nào để đạt được 1 triệu đô la. Bởi vì tôi đã làm được và tôi đã định hình được quy trình rồi, tôi đã đi qua vài lần, cho nên là tôi hiểu được, tôi biết làm thế nào được để tạo ra được 1 triệu đô la. Và cái thứ hai, có rất nhiều thứ tôi biết và tôi đã quên. Tôi lấy ví dụ này, là trong quá khứ là tôi học về điện tử, rất nhiều thứ tôi đã biết làm trong lĩnh vực điện tử, nhưng bây giờ tôi quên rồi. Tôi chỉ còn biết những cái sơ đẳng thôi. Còn những cái mà sâu như ngày xưa tôi làm cách đây 15-17 năm trước là bây tôi quên rồi. Đến cái thứ ba là biết những thứ mình không biết. Tôi lấy ví dụ như lúc nãy đấy, tôi biết không biết bằng cách nào, làm thế nào để chế tạo ra được một cái ô tô. Đấy là những thứ là mình biết, những thứ mình không biết. Còn đến những cái thứ tư này là cái vô tận này, là những thứ mình không biết. Thế vậy là những thứ mình không biết này thì bây giờ mình ngay ở trong đầu mình không có một tí ký hiệu nào, không có một tí khái niệm nào, không có một chút nào về những thứ mình không biết cả. Thế vậy là thông qua quan sát thế giới, thông qua quan sát tất cả mọi thứ trong cuộc sống này, thông qua mình đi đây đi đó này, thông qua nhìn người này người kia này, thông qua gặp người này người khác này, thì lúc đấy mình mới biết trên đời này nó có những cái thứ như thế. Từ lúc mà không biết nó có trên đời nhá, xong biết nó có thì bắt đầu nó nhảy từ 4 về 3. Xong từ số 3 thì bắt đầu mình học cách làm thế nào để đưa nó về số 1. Và có thể có những cái từ số 1 nó lại nhảy sang cái số 2. Có những cái mình biết rồi nhá, nhưng mà theo thời gian nó trở thành cái đã biết mà trở thành quên. Thế vậy làm thế nào để cái vùng số 1 này, cái vùng 1 này nó liên tục nó mở ra, nó mở rộng ra. Cái số 1 này mở rộng ra thì lúc đấy mình dễ dàng làm được nhiều việc hơn. Và những việc mình nhúng tay vào tỷ lệ thành công nó cao hơn. Còn nếu như cái số 1 này mà nó bé xíu xíu này, có là những cái thứ mình biết ấy, nó bé quá, nó ít quá, thì nó làm cho gì? Mình động vào cái gì là mình cũng không làm được. Và cái tỷ lệ thành công nó rất thấp. Nếu như ở thế kỷ 19, trước năm 2000 đổ về trước, thì lúc đấy là anh em mình chỉ cần cả cuộc đời là như bậc bố mẹ mình, là lúc đấy chỉ cần biết đúng một lĩnh vực thôi, làm đúng một lĩnh vực đấy từ lúc ra trường cho đến lúc nghỉ hưu. Nhưng mà sau năm 2000, đặc biệt là sau 2010 đến giờ, thì lúc đấy là mọi thứ nó gọi là all in one. Trước năm 2010 thì cái điện thoại của chúng ta ấy, trên một cái điện thoại nó có rất nhiều bàn phím để chúng ta gõ. Nhưng mà từ khi thằng iPhone ra đời, nó bắt đầu định hình lại thế giới, là mọi thứ ở trên cái màn hình đấy hết. Nó xóa đi, vứt đi cái bàn phím luôn. Có nghĩa là gì? Trên đấy nó là vừa là điện tử nhưng nó cũng là vừa là cơ. Thế vậy nếu như bây giờ cái vòng hiểu biết của mình nó không rộng ra ấy, thì là mình hỏng, đúng không ạ? Thế vậy ở trong đầu tư tài chính nó cũng như vậy nhá anh em nhé, nó cũng như vậy. Thế vậy là sau khi mình biết được cái lộ trình này rồi thì bắt đầu mình phải xây dựng, phải tự xây cái tầm nhìn. Cái hiện tại mình đang ở đây, hiện tại mình đang ở đây. Bây giờ mình phải có một cái tầm nhìn để đến một cái ngày nào đấy là mình đạt được một cái đích. Mình chưa biết được lúc mình bắt đầu làm sao mình biết được đến chính xác là cái ngày này là nó như thế nào. Và cái đích này nó không cố định ở đây. Cái đích này nó là N đích. Có thể cái đích ban đầu là một cái tầm nhìn lúc bắt đầu của mình ấy, là cái đích đầu tiên nó chỉ ở đây thôi. Ví dụ như là hiện tại là tôi quay trở lại, giả sử là năm 2002 tôi bắt đầu ra trường, thì cái đích số 1 là chỉ nghĩ là làm thế nào để kiếm được tiền để đủ cơm ăn áo mặc hàng ngày thôi. Thế là sau khi có đích 1 là tìm được việc, nhưng mà cái việc đấy nó lại không đủ cơm ăn áo mặc hàng ngày, cho nên là buộc là mình phải nghĩ ra tìm được một cái đích 2. Đích 2 là gì? Là làm thế nào để ngoài cái việc 1 có thể tăng được thêm thu nhập. Ở trong cơ quan này có mấy chục anh em, thì có chơi thân với một anh ấy ở khoa kinh tế, tôi ở khoa điện tử. Thế là anh ấy mới giới thiệu cho, bảo là ông có làm được cái việc này không. Thế là ông ấy dẫn tôi sang một cái ngôi trường đấy là nó mới xây xong, nó chẳng có cái gì trong đấy cả, có mỗi cái nhà không thôi, mới lại hệ thống chiếu sáng thôi. Bảo là bây giờ người ta muốn lắp ở trong này là 300 cái máy tính. Cái máy ngày xưa là cái máy màn hình dày to đùng như này, 300 cái máy tính, và kéo đường mạng LAN đến từng máy và kéo đường điện đến từng máy. Thế là tôi bảo tôi làm được.
Nhưng mà từ trước đấy là mình chưa bao giờ mình làm một cái job nó lớn như thế cả. Trước đấy mình chỉ làm mấy phòng máy độ khoảng 5, 7, 10 chiếc, 15 chiếc thôi. Chưa bao giờ làm một cái phòng đến tận 300 máy cả. Thế là mình bắt đầu làm mới ở cái biết này thì bắt đầu mình phải tìm tòi, phải nghiên cứu để mở rộng cái thằng một này ra. Là trước đây mình mới làm ở cấp độ phòng máy 10 máy thôi. Thì bây giờ mình phải nghiên cứu xem là phòng 300 máy thì cái automat tổng nó phải bao nhiêu A, cái hộp điện tổng nó bao nhiêu, dây điện phải chia ra làm mấy lộ, mấy nhánh, nó phải nghiên cứu, đúng không nào? Cái số 1 này bắt đầu được mở ra. Đấy thì bắt đầu cái đích này bắt đầu lớn hơn. Và sau khi cái đích này lớn hơn, bắt đầu nó có tiền thì đầu bắt đầu nó lại lẩy số liên tiếp. Đấy thì nó lại cho vào đến một cái đích N này. Thì có nghĩa là trên cái hành trình này đi của mình nó rất nhiều đích. Và mỗi một cái đích này thì tôi tạm được coi là cái vòng 1 này bắt đầu nó mở rộng ra. Cái vòng 1 này càng mở rộng thì cái tầm nhìn nó bắt đầu nó được nâng cấp. Cái tầm nhìn này được nâng cấp thì đúng nghĩa việc là các đích này nó sẽ được kích hoạt lên, nó mang tính kế thừa. Thế vậy là làm thế nào để mình xây dựng cái hoạt động đầu tư, hoạt động kinh doanh và nói chung là cái cuộc sống của mình nó có tính kế thừa như thế này. Làm việc 1 này nó phải là cái nền móng để cho việc 2, và làm việc 2 nó phải là nền móng để cho cái việc 3 này chạy. Và cứ như vậy cái cấp độ nó càng ngày nó càng cao lên, nó phải là làm nền với nhau, nó kế thừa nhau. Có rất nhiều người làm nhiều việc nhưng làm việc 1, hỏng việc 1, bỏ việc 1 này đi, nhảy sang làm việc 2. Việc 2 với việc 1 này nó không có một chút kế thừa nào cho nhau thì bạn lại phải bơi từ đầu, nó rất khó. Cái việc 1 này có những người làm việc 1 rồi báo cáo thầy em làm việc 1 này 15 năm rồi. Đấy. Thế tôi bảo thế tại sao không tối ưu cái việc 1 này cho nó tốt lên để nâng cấp độ lên cái việc thành cấp độ số 2. Mà lại nghĩ rằng là xóa sổ việc 1 này đi để đi tìm một thằng 2 mới. Đây này, nó đi theo như thế này. Nếu mà chúng ta đi tầm nhìn chuẩn là nó phải đi theo hướng như thế này. Còn tầm nhìn không chuẩn là chúng ta sẽ phải đi theo kiểu như này. Đây một cái đồ thị khác. Đấy, đây là thời gian. Một cái trục đồ thị khác nó đi theo như thế này, đây thời gian. Đây nó đi theo đúng kiểu như này luôn. Đây. Đây, đúng kiểu này luôn. Đây là việc 1. Đây là việc số 2, đối nghịch nhau hoàn toàn như này luôn. Xong lại đến việc số 3 và cứ như vậy. Nó đối nghịch nhau là nó không kế thừa được cái gì cả. Có chăng thì tạo ra được chút bản lĩnh, còn nó về mặt công việc nó không kế thừa được nhau. Về mặt công việc không kế thừa được nhau như thế thì rất là lâu. Mỗi một lần chúng ta quay trở lại bắt đầu một công việc mới lại phải bắt đầu từ con số 0. Và con số 0 đấy thì làm rất lâu, nó tính gọi là số giờ bay. Bạn làm bất kỳ ở lĩnh vực gì nó cũng phải đạt số giờ bay thì bạn mới trở thành chuyên gia của lĩnh vực đấy được. Và thông thường người ta nghiên cứu rồi 10.000 giờ bay. Đấy, bạn cứ chia ngược ra đi. Đấy, nếu như mà mỗi một ngày là bao nhiêu giờ bạn chia ngược ra nó phải mất dăm năm. Thế vậy nếu như công việc của bạn mà không có tính kế thừa thì bạn cứ mỗi một lần nhảy kiểu như này ấy, nó sẽ rất vất vả. Xây dựng công việc kinh doanh, xây dựng công việc đầu tư nó phải mang tính kế thừa như thế này. Để đến một lúc có thể là 5 năm nữa là tôi dừng không quản trị cái doanh nghiệp này nữa và tôi kế nhiệm nó sang đến con cái của tôi. Hoặc là 10 năm nữa cũng tương tự như các bạn, anh chị ở đây sẽ xây dựng một cái hoạt động kinh doanh, một hoạt động đầu tư, và đến một lúc nào đấy anh chị sẽ phải truyền lại cho con cho cháu của mình. Cho nên là để ra được một cái hành trình đạt được tự do tài chính, hay nói như phương Tây nó là để trở thành triệu phú, bạn có hơn 1 triệu đô la tài sản ròng, thì bạn phải là một con người rất khác biệt. Nó chỉ là 1% trong hàng triệu người này thôi. Những cái thứ đấy nó không phải học một ngày được, nó không thể nào học ngày 2 được, nó không thể nào học ngày 3 được, mà chúng ta phải, đó là một cái tiến trình liên tục như này để mở rộng cái vòng này ra. Làm thế nào cái thằng số 1 này nó sẽ trở thành một cái hệ Fibonacci như này. Cứ mỗi một lần chúng ta làm việc bắt đầu nó cứ lớn dần cái vòng 1 nó cứ lớn dần này ra. Chứ là lúc mình trước bắt đầu mình bước đi thì làm sao mình biết được là nó đi đường mô tê ra dưới làm sao. Khi mình đi rồi thì mình mới biết được chứ. Cái đèn xe hơi có tốt đến mấy thì nó cũng chỉ chiếu sáng được kịch khi mắt mình có thể nhìn được rõ nét, không quá 200 mét. Tại sao đi trên đường cao tốc người ta phải nói rằng là khoảng cách giữa hai xe tối thiểu phải giữ khoảng cách an toàn là 100 mét. Thế vậy làm thế nào để người ta đi được từ đây đến tận đây? Do cái quá trình người ta đi thôi, do quá trình mình đi hết 100 mét thì lại nhìn thêm được xa thêm 100 mét nữa, và đi hết 100 mét lại nhìn xa thêm được 100 mét nữa. Và bằng cái hoạt động liên tục như thế này thì cái vòng số 1 này liên tục được mở ra. Nếu như mình không có bước đi đầu tiên, không có bước đi số 1 này thì làm sao nhìn nó được 400 mét tiếp theo, 600 mét tiếp theo, làm sao nhìn được? Mắt của mình nó bị giới hạn thôi. Thì cái hành trình làm đầu tư nó cũng thế. Những ngày đầu tiên tôi cũng là một tay mơ,
Nhưng mà bằng cái việc là tư duy kế thừa như thế này, mỗi một bước đi của mình lại nhìn ra được nhiều thứ hơn. Và cứ như vậy bắt đầu nó sắp đặt, nó thành một cái hệ thống, nó thành một cái quy trình. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.